bánh bèo à? Tại thành phố Huế. Bánh này là bánh bèo hay bánh xèo à chị ơi? Bánh bèo. Bánh bèo à? Đây là bánh gì? Bánh gì? Bánh lọc. Bánh nọc. Đây là bánh bèo. Nào, đồng chí Linh ăn thấy thế nào? Bánh bèo, bánh xèo, bánh nọc ăn thấy thế nào? Ngon à? Chả tôm. Đây, bánh nặng ăn ngon đâu? Hả? Nặng là. Ok. Chị ơi, bánh này là bánh gì chị nhỉ? Ra mít. Bánh xin chia rau. Còn tại đây là bánh ướp. Thôi mọi người ăn thấy thế nào mọi người? Món của mình chứ. Hả? Hàng me mẹ đặc sản xứ Huế. Hàng me mẹ đặc sản xứ Huế nhá. Ngon.